Good morning. Chào quý vị. Just a reminder, tomorrow we have a meditation class at the Korean temple in Koreatown. Xin nhắc quý vị là ngày mai chúng ta có một cái lớp thiền ở chùa Đại Hàn. Featuring Venerable Fra Samray. Mời Hòa Thượng Samray tới. He's a high level Thai monk, một cái vị Hòa Thượng rất là vai vế rất là cao trong cái hệ thống Phật giáo Thái Lan. And he's trained in the Thai forest tradition. So he's very strong in Hinayana meditation. Ngài đã được huấn luyện, Ngài là thừa nhân của cái dòng thiền trong rừng của người Thái Lan. Anh rất là hiểu thiền, rất giỏi về thiền tiểu thừa. He's one of the better meditation, Hinayana meditation monks I know. Ông cái trình độ thiền ông này về tiểu thừa ông rất là cao. He's better than, for example, most of my late masters' disciples. Trình độ này còn cao hơn là đại đa số những cái đệ tử Ngài Tiến Hóa nữa. Okay. My master is a master in Mahayana meditation. Ngài Tiến Hóa là một cái vị thiền sư về đại thừa. And yet, this guy here, meditation skill is even better than my teachers, pupils. Mà dù như vậy, mà cái ông này, ông sư này, ông thiền công khu thiền còn cao hơn đệ tử Ngài Tiến Hóa nữa. Okay. So it shows that he understands meditation, có nghĩa là ông hiểu về cái thiền. So that's why I highly praise him and recommend him if anyone who wants to learn Hinayana meditation. Thành ra những cái người mà không muốn học thiền về tiểu thừa, muốn học thì không có màng giới thiệu cho qua học ông sư này. It turns out that in fact, if you want to learn meditation at all, I don't mind recommending him at all even. Ngay những cái người over most of Master Hsuan Hua's students. Ngay những cái người muốn học thiền nữa, đại thừa nữa, mà thực sự muốn tiến bộ lẹ đó, they want to progress quicker, then they should go to him. Thì nên tới ông mà học, còn hơn là tới đệ tử Ngài Tiến Hóa nữa. That's my attitude. I always try to find the best teacher available. Thì cái thái độ thầy như vậy. When I learn something, I want to find the best teacher. Muốn học cái gì tính thầy trước giờ vậy. Tìm thầy giỏi nhất mà học. Okay. So he'll be there, and he asked me to come along. Ông Hòa Thượng này, ông được mời tới. Rồi thầy ông Hòa Thượng yêu cầu thầy đi với ông á. So since I tag along, we're gonna have the chance to ask him about Hinayana meditation, and you have a chance to compare against Mahayana meditation. Cái cơ hội rất là tốt để quý vị có thể tới mà so sánh cái thiền giữa tiểu thừa với đại thừa. Of course, I tag along because I'm interested in learning more about Korean vegetarian food. Thầy đi là tại vì cá nhân đây thầy cũng tò mò về tiểu thừa nhiều. Chỉ muốn biết về cái đồ ăn chay Đại Hàn là sao. When I go to Korean restaurants by necessity, they don't have vegetarian dishes, you know that? Cái vị biết không? Thầy tới chỗ Đại Hàn nhiều, nhà hàng Đại Hàn rất là nhiều. Okay, thỉnh thoảng tới ăn Đại Hàn tại vì kẹt quá. I mean, that's the only restaurant around. And mà không có đồ ăn chay nha. Amazingly, the Korean restaurants do not have vegetarian dishes. So now we have a Korean temple, each vegetarian, so it's a good chance, opportunity to go over there
and find out how they eat, vegetables. Nên cái cơ hội tốt lắm để mình coi thử người ta ăn chay ra sao. I love non-vegetarian Korean food. I used to. Lúc trước mà cuộc đời trước của thầy rất thích ăn đồ ăn Đà Hàn. Those raw eggs. Cái trứng gà mà nó đổ trên cái thịt nó còn tươi, and you squeeze lemon juice and the kalbis and I used to love kalbi, so thầy thích ăn sườn nướng lắm, kalbi. Anyway, maybe someday. Okay, so you most cordially invited, and mời quý vị tới chơi. It starts at noon, bắt đầu noon, I think, yeah. Right? 12 o'clock. Yeah. People get there like 11:45. Yeah, and then you can show off and meditate. Cái giờ ai muốn tới sớm giờ đó ngồi để thiền, giờ đó coi mình. Yeah. And you tell them, and this is how we train ourselves to ride elevators, by sitting still. Tới đó mình khoe mà nói chúng tôi tập đi thang máy bằng cách là mình ngồi yên thiệt yên. Okay, it should be fun. You all please come if you can. You have an opportunity. And qua đó có nhộn mời quý vị tới. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. You can go there directly. It's in Koreatown. From here to there, it's about 40 minutes traffic, even though it's pretty close. Từ đây mà tới đó, ngày mai thường nó kẹt xe, bằng dầu nó không xa đâu. All right. Anyone have any questions? Yes. Ai có thắc mắc gì không? So do we have a regular ceremony and Glad you asked. Có người hỏi ngày mai có lễ gì không? The question was asked before to a person who usually does the morning ceremonies, and her answer is no, before even consulting with me. So I guess it's unanimous decision. Có người hỏi, có một cái sư cô đó chuyên môn làm lễ sáng Chủ nhật, hỏi ngày mai có làm lễ gì không? Buổi sáng trước khi đi thì cô trả lời ngay lập tức, cô nói là không. Mặc dù chưa hỏi thầy, thì chắc là đó là quyết định chung của chùa vậy. Thành ra không. So the answer is no. We want to take it easy. Unless you want to come. Nếu cái gì muốn tới, you can do it by bao nhiêu ngồi tụng kinh là niệm Phật. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. I just last night, actually this morning at around 1 o'clock. Sáng nay khoảng 1 giờ sáng, I received an email from Shana. Nhận cái email cô Shana. You heard of Shana, right? You biết cái cô đệ tử người Đà Hàn của thầy không? She came here a few years ago, 5 years ago, to learn meditation. Mấy năm trước cô tới đây học thiền. And her purpose was to she's not here, right? She's out of town. Okay, it's safe. Mình nói xấu cô ngày nay ở bên Canada, thành ra nói xấu được. She wanted to learn meditation in order to butt heads with her dad. Cô tới học thiền để cô hút đầu với cha cô. Okay, they both asuras. Cha con đều là Atula hết. They love to fight. Họ thích đấu nhau lắm. And she says, I always lost in my entire life to this guy. Cô nói cả đời tôi thua ông này hoài. Okay, and every time we got into argument, I get hurt. Mỗi lần mà cãi lộn với cha như vậy là cô cảm thấy là bị rất là khổ sở. Okay. And the mother gets in the way and she sided the dad, of course. Rồi mẹ cô rồi nhảy vô xong binh cha cô. That's what old people in her generation do. Cái thế hệ họ vợ chồng nó chung với nhau. So she says, I want to beat him up. Thầy dạy tôi để tôi đấu ông. So I said,
can be done. Thì nó được, cái đó dễ mà, it's easy. For us, it's very easy. Đối với chúng tôi rất là dễ. So after a year or so, she asked me, am I ready yet? Năm sau cô hỏi là đấu ông được chưa? I said, no, not yet. Second year came along, năm thứ nhì, nó là đấu được chưa? I said, you can fight him for about no more than 2 days. Thì nói năm thứ nhì đấu ông được 2 ngày thôi. Ngày thứ ba đấu ông không lại đâu. So then she wouldn't listen to me. She fought him anyway. So she found out third day she went crazy. Cô không nghe lời thầy ấy. Cô đấu ổng anyway, về thăm rồi xong đấu ổng, thì ngày thứ ba là cô nổi khùng, cô bỏ cô đi. So third year she said, can I do it now? He said, yeah. And năm thứ ba cô hỏi thầy là đấu được chưa? Thầy nói đấu được cái đó. And she butted head with him. And after that, cô đấu với ông cha. After that, he says, I'm so proud of you. Thank you for growing up so nice. Đấu xong ông cha thua mà còn khen nữa. Trời ơi, cha rất là hãnh diện với con. Okay, so she won the battle, and then cô thắng ông cha. And then what did she do next? Đấu xong làm cái gì? And then she wanted to get rid of him by sending him to the Pure Land after he dies. Rồi khi mà đấu thắng rồi ấy, cô mới quyết định hết chuyện làm rồi, bây giờ thôi, bây giờ đuổi ông đi. Sau khi ông chết gửi ông qua bên Tây Phương Cực Lạc để mà khỏi gặp mặt ông nữa. The plan is not to ever see him again, ever have to butt heads with him again. And then after that, a year later, she says she wanted to take care to improve his health. Năm sau nữa, cô mới muốn giúp đỡ cha mình khỏe mạnh hơn. And so what did she do? She did the few things, and cô làm vài chuyện. And then she sent these emails about him. Thành cái email là nói về ông. Because I talked to my father. She's in Canada, and she talked to her father in business on a business trip, and she called Korea. Okay. Cô này đi làm công tác ở nước Canada mà nói chuyện với cha buổi tối. And he told me he'd been meditating for 15 to 20 minutes regularly. Nói ông cha bây giờ ngồi thiền 15 phút tới 20 phút thông thường. Probably not every day, but quite often. Không phải mỗi ngày là ngồi thiền, đều rất là thông thường. He sits in half lotus, ngồi bán da. Okay. And he sees things, and bắt đầu có thấy cái nhiều cảnh giới. He has some states, and so she explained, what to do with the states. Cô dạy con cha biết làm sao đối phó những cái cảnh giới này. And she says, the last paragraph says, cái phần cuối cùng cô nói, my father seems to be much more patient, not only with me, but now with my mother. Nói là cha bây giờ có vẻ kiên nhẫn hơn. Không phải riêng với tôi không, mà còn riêng với mẹ tôi. He's a changed man. Ông đổi. When you hear something like this, khi quý vị nghe như vậy, you know what it means? Quý vị biết nghĩa là sao không? He's healthier. Ông khỏe mạnh hơn. Okay. Your health improvement begins here. Sức khỏe khi mình muốn tiến bộ nó phải bắt đầu ở chỗ này. Is it clear? When you meditate, your mind becomes more patient. Mỗi lần quý vị mà thiền đó, thì quý vị tự động sẽ kiên nhẫn hơn. You meditate, let's say every day, mỗi ngày quý vị thiền. Every day you become more patient, thì mỗi ngày quý vị càng kiên nhẫn hơn. Why is it automatic? Tại sao nó tự động? It's everyone who meditates to become more patient. Những cái người mà thiền đó đều tự động kiên nhẫn hơn. Including children. Con nít nó cũng vậy. Okay. If the children are hyper, con nít mà nó quá sức, nó hung hăng quá đó. You teach them to meditate, have them cross their legs, have them meditate. Biểu tụi nó ngồi thiền, they will calm down. Tự động nó đầm xuống.
Agree? The children who meditate, con nít mà nó thiền, they become not only patient, they also healthier. Không phải con nít nó thiền, không phải nó kiên nhẫn hơn, mà nó đầm hơn, mà thiệt sự nó còn khỏe mạnh hơn. You cannot tell. Quý vị không biết. I know. Thầy biết. Okay? So the natural process of meditation, cái thiền đó, cái quá trình cái thiền đó, every time you meditate, you increase your patience. Mỗi lần quý vị thiền, quý vị sẽ tăng trưởng cái đức tin nhẫn của mình. Because meditation is unnatural. Cái thiền nó không có tự nhiên. You are so used to emotion. Quý vị quen đùn đẩy. And yet meditation is the first thing you do in meditation is stop moving your body. Thiền là ngược lại, thiền là cái việc đầu tiên quý vị làm khi mà thiền là đừng có nhúc nhích cái thân mình. Okay? It's that simple. Do not move your body. Tập kềm chế cái thân mình, đừng có đụng đậy. And your mind says, but I, and you fidget, mà tự động cái thân quý vị, cái óc quý vị nó than phiền, và cái thân quý vị tự động nó nhúc nhích. You notice that? A lot of people, some of you are quite not good elevator riders yet. Thì chú ý thấy một số người quý vị đi thang máy vẫn còn dở, because you fidget still a little bit when you meditate. And quý vị lúc mà thiền còn nhúc nhích một tí. When you get the right elevator, the proper way to ride elevator, mình đi thang máy đúng á, là mình nghiêng xong mình relax. Okay? Don't poison the small atmosphere you have there. Đi thang máy chung mà quý vị mà phiền não, nó tiêm nhiễm phiền não cho người khác. Alright, so as you meditate, you become more patient. Quý vị tự động thiền nó sẽ kiên nhẫn, because you resist the temptation to fidget. Quý vị kiên nhẫn kềm lại cái phản ứng là tự động muốn nhúc nhích. And in particular, you sit a little bit longer, quý vị ngồi lâu hơn một tí, you begin to feel discomfort. Nhiều khi quý vị ngồi lâu hơn tí, bắt đầu thấy nó hơi khó chịu. Sometimes pain, nhiều khi nó đau. In fact, I've been fighting pain in my lower part of the body. Thì ra cả tuần này, the last week or so, I've been fighting the pain in a part where it's only peculiar to men. Very painful. Cái tuần vừa rồi thầy phải thiền. I had to meditate because thầy phải thiền. Tại sao? Because every time I do a chanti, mỗi lần thầy thiền thất, after a while, after a few weeks, that part begins to feel not comfortable. And I thought it's sitting too long. Lúc mà thiền thất, sau vài tuần, hi honey, aren't you glad you have the same problem as I do? Sau vài tuần á, nó bắt đầu nó xuống. And I thought it's like you cross your legs too long. Mình cứ tưởng đâu á, mấy năm cứ tưởng đâu á, 20 năm cứ tưởng đâu là nó tại mình ngồi lâu quá, mình ép nó thành nó bị khó chịu. You squeeze too long, you know, it's not good for your circulation. I think, but now all of a sudden, bỗng nhiên last week or so, well actually last 2 weeks, I started doing something else. 2 tuần vừa rồi thì bắt đầu thử công phu khác. And after a week, I started feeling burning sensations. Bắt đầu sau một tuần đầu thì bắt đầu thấy cái chỗ đó nó xuống, mà bắt đầu nó đau như bị đốt vậy đó. So the first reaction, I'm unbuckled.
phản ứng tự nhiên của thầy là duỗi chân ra ngay lập tức. Yeah, I mean, probably the skin gets, chắc da nó bị trầy một tí. And even after unbuckle, the burning sensation didn't go away. Mặc dù như vậy, cái đau mà đốt nó vẫn không hết. So after a few days, of loafing off, vài ngày thầy ta, and it still didn't go away. Nó vẫn không có xong. So I decided the last few days to meditate more rigorously. Thành 3 ngày vừa qua thì thiền hơi gắt gao một tí. And now it's just up until last night, tới tối ngày hôm qua, the burning sensation is still there. Nó vẫn đau như bị đốt vậy đó. And this morning, I was up until 2-3 o'clock in the morning. Ngồi tới 2-3 giờ sáng. This morning, I woke up. Mà sáng thức dậy, and it's just only a trace left, còn tí xíu, no more pain. So meditation heals. Cái thiền đó nó chữa bệnh, dễ sợ. I'm telling you that not to brag, thì nó chia sẻ quý vị không phải để khoe khoang. It's to tell you, để nói cho quý vị biết. When you meditate, khi mà thiền đó, many meditation teachers stress feeling peaceful and blissful. Nhiều người thầy dạy thiền chú trọng nhấn mạnh là thiền nó khiến cái vị nhẹ nhàng khoan khoái, tâm cái vị nhẹ nhàng khoan khoái. It's true, cái đó rất là đúng. But it's only because they don't understand that is the first, it's a state that enables your body to heal. Họ nhấn mạnh cái khoan khoái, quý vị tìm cái thiền để tìm cái khoan khoái, thiền để tìm khoan khoái, là tại họ cũng hiểu rằng cái khoan khoái đó là chỉ là một cái khía cạnh của mình đang chữa bệnh thôi. Conversely speaking, ngược lại, okay, the more you heal yourself, ngược lại, nếu cái gì mà càng chữa bệnh về chừng ấy, then you increase your mind, you feel even better and more peaceful. Thì chữa bệnh nó càng nhiều, cái bệnh quý vị càng bớt chừng nào khi mà ngồi thiền thì tự động cái tâm quý vị nó càng nhẹ nhàng, càng sung sướng, khoái lạc hơn trước nữa. Okay. So lots of lessons you can draw from that. Có nhiều cái lời quý vị phải hiểu. When you meditate and you have pain, quý vị ngồi thiền mà cảm thấy đau đớn, you should be jumping up and down and say, oh my God, this is so wonderful. Nói cái khác, khi mình ngồi thiền mà cảm thấy người nó xốn xao, nó đau đớn, nhức nhối này nọ. I repeat, when you meditate, you experience pain, discomfort. Nói cách khác, cái vị thiền mà cảm thấy nó khó chịu, cảm thấy đau đớn, it only means that you are attacking, you're healing your own illness. Có nghĩa là cái vị đang tự chữa bệnh đấy. That's what started with me 2 weeks ago. 2 tuần trước thầy bắt đầu làm như vậy. I shifted gear, thầy đổi cái cách dụng công, and as a result, I started healing myself more than before. Vì cái dụng công nó đổi, thành ra thì tự chữa bệnh nhiều hơn lúc trước nữa. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You have to take the bull by the horn. Quý vị phải có cái tự chủ. You cannot go through life, quý vị không nên sống mà chỉ lo, không chú ý tới cái thân thể mình. And you neglect your body, you neglect your health. Và quý vị quên, bỏ lơ làng cái sức khỏe của mình, bỏ bê cái thân thể mình.
And you pay the price. We all pay the price. Ai cũng trả cái giá đó hết. We all get sick. Ai cũng bệnh hết. And then we go to the doctor, tới gặp bác sĩ. And the doctor give us some medicine. Bác sĩ cho một tí thuốc uống. Or cut it off. Hoặc là cắt nó ra. And you have to come back to the same problem. Trở về với vấn đề như vậy lại. Nó không có giải quyết. You only fixing symptoms. Quý vị chữa cái triệu chứng. You're not fixing the root cause of the problem. Meditation does that. Quý vị tới gặp bác sĩ chỉ giúp quý vị chữa cái triệu chứng thôi, không thể chữa cái nhân của nó được. Thiền nó chữa cái nhân của nó. Okay. Not only is a physical illness, but also mental illness. Không phải riêng là những cái bệnh của thân quý vị không, mà tâm bệnh nó cũng chữa luôn đó. Excuse me. Any questions? Ai thắc mắc gì không? See? That's what happens when I talk too much about things I shouldn't be talking about. Nói quá lố nó bị phạt đấy. Yes, sir. I noticed a phenomenon occurring lately where when I go to bed, maybe like 10 or 11 in the evening, I'll sleep well until about 2 or 3 in the morning, and then I wake up wide awake and can't seem to easily fall back to sleep anymore. And I guess there's the concern of trying to get enough sleep for work and so on. And I know we're both kind of going through that. I'm wondering if. So it's not her fault? Jim asked that lately he's been sleeping well at night. Yes? For the first part of the night. Ông này ông nói là gần đây là ngủ mà lúc bắt đầu ngủ giấc rất là ngon. Very deep sleep. Ngủ rất là say. Rất là sung sướng. And then after 2-3 hours of sleep, 3-4 hours sau ngủ 3-4 tiếng đồng hồ sau thì thức dậy, and he wakes up, thức dậy, and then he's wide awake, he can't go back to sleep anymore, và ông ngủ lại không được nữa. And he worries, he says, but I need 7 hours, 8 hours sleep. Ông nói là vợ tôi nói, my wife says that my doctor wife says that I need 7-8 hours of sleep. Vợ tôi là bác sĩ nói là tôi phải cần ngủ 7-8 tiếng đồng hồ. Otherwise I can't function the next day. Thôi ngày hôm sau mình ngủ không đủ, sao mình làm việc được? So I asked him, what did your wife do to you recently? Hỏi là vợ ông làm gì, ông cái mới đây ông làm gì khác không? So what do you think? Cái mình nghĩ sao? 3-4 hours, huh? 4 hours, 4 tiếng. It's enough already. That's plenty already. Okay. The notion that you need more than 4 hours, 6 hours, 7 hours, 8 hours. Có nhiều người bên y khoa nói rằng là quý vị cần ngủ một đêm 6 tiếng, 7 tiếng, 8 tiếng, 9 tiếng, 10 tiếng. Sometimes children need 10 hours. It's incorrect. Là sai lầm. Okay. Well, let me correct myself. Để thầy sửa mình lại. It depends on what you're looking for. Tùy quý vị muốn cái gì. If it's a Saturday morning, sáng thứ Bảy, and you feel a little bit lazy, mà cảm thấy hơi lười một tí, then it's okay to sleep until 9-10 o'clock. Thì nên ngủ tới 9-10 giờ sáng. Anyone ever done that? Có ai làm như vậy không? And it feels good. Yes. Well, that happens to me too. But I think what happens if you wake up and begin your day at that early hour, your body's in a cyclical state. In 12 hours, you're going to be dead on your feet.
Jim's gonna be at work 2:30, 3 o'clock, having to figure out some complex math problem. He's gonna be exhausted. There's a naysayer, con người who says, you get up too early and after 12 hours you drained. So how can you function the rest of the day? Có người nói là nếu quý vị dậy sớm quá đó mà làm việc 12 tiếng đồng hồ sau thì hết đuối sức, làm sao mà cái thời giờ còn lại làm cái gì? That's when you go home and say, honey. And that's some of the advantages of having a honey. Có lời là mình về nhà mình càu nhau với vợ. And there are 2 points here, có 2 chuyện. Okay. First of all, thứ nhất, okay, it's about getting enough rest. Cái vấn đề quan trọng, sleeping allows your body to repair. Cái vì lúc mà ngủ là để cái cơ thể nó tự chữa lấy, okay, chữa những tế bào, quý vị. The damages that's incurred in the prior day, nó chữa những cái tế bào nó bị hư hỏng trong ngày trước. Therefore, you need to have some rest. Quý vị cần nghỉ. Because during the rest, what you don't realize, quý vị lúc quý vị nghỉ như vậy đó, when you're sleeping, what happens? Why is that your body repairs itself better when you sleep than when you're awake? Tại sao quý vị cần ngủ mới có thể tự chữa cái cơ thể tế bào mình lại được? Mà lúc mình tỉnh mình chữa không được. Why is that? Because you reduce your mental activities. Tại vì lúc quý vị ngủ đó, quý vị bớt suy nghĩ. Yes? Đúng không? During the day, trong ngày, quý vị ban ngày, quý vị you use your brains. Quý vị dùng cái óc quý vị. That interferes with the natural repairing of your body. Quý vị dùng cái óc quý vị đó, phải không bác? Là nó đang cản trở cái sự chữa của tế bào của mình. And yet that's what you do. All of you adults and intelligent and smart and responsible people, những cái người mà lớn đều ai cũng you use your brain excessively during the day. Mỗi ngày quý vị dùng óc quý vị. You think. Yes? And then this company that I used to work for, there's a sign on all us programmers, think. IBM, they're famous for that. Cái hãng IBM á, nó để cái bảng trước mặt mỗi cái người programmer nó là suy nghĩ đi. It's sick. You're supposed to think when you are working. Cái vị mà đang làm việc thì nên suy nghĩ. But when you stand up and walk to get a cup of coffee, why are you thinking? Mà lúc quý vị đứng dậy đi lấy một cái ly uống cái tách cà phê, tại sao quý vị đang suy nghĩ? You have to train yourself to stop thinking, relax. Đứng dậy mà đi lấy cái ly cà phê, okay, hoặc là lon Coke thì quý vị bớt suy nghĩ đi chứ. Pepsi, I recommend Pepsi. I don't like Coke because Warren Buffett invests in Coke. Okay? Lúc mà phải tập, you have to train yourself. That's a chance skill, by the way. Cái đây là cái công phu thiền. You think when you're working, phải suy nghĩ, thì lúc làm việc phải suy nghĩ. But when you stand up, you're not working, you stop. That's a very important skill. Cái việc tập là mình đang làm việc phải suy nghĩ, mà đứng dậy không làm việc nữa thì ngừng suy nghĩ ngay lập tức. Cái đó là công phu thiền. Very important chant skill right there. You sit there, you listen to this, stop thinking. Quý vị ngồi nghe giảng, don't think. No one is trying to get you to agree with you. I'm not trying to get you to understand, agree with me. Thầy không cần biết cái vị đồng ý không. I don't care. I prefer you sit there and not think of anything. Thì hy vọng quý vị ngồi đó, đừng có suy nghĩ nhé thôi. That's part of chant training. Cái đó là cách huấn luyện của thiền.
Ngồi suy nghĩ như vậy nó bớt bệnh, bớt mà không suy nghĩ. You listen, you sit there and you sit there and you say, oh yeah. Cái lờ đờ như vậy. It's very good for you. Because you can't. Nó rất tốt mà quý vị làm không được. Agree? You can't. You guys are all thinking. I look at all of you, so I agree, I disagree. Yeah, he's right. Cái nhìn cái mặt cái vị là người nào nghe thầy nói chuyện nói là cũng ông này ông có lý cái này tôi không đồng ý. You all thinking constantly. Everything I say, thầy mở miệng ra là quý vị bắt đầu suy nghĩ, đúng không? She thinks all the time. She, yeah, I like it. Yeah, I learned something today. Ngày nay tôi học thêm cái nữa. My God, I can throw so much garbage at you. Thầy toàn thảy rác là cái gì chụp, thảy rác là cái gì chụp. You guys so sick. Cái gì có nhận bệnh hoạn vậy? That's why you're so sick. Bởi vì cái cơ thể cái vị nó bệnh hoạn. You think too much. Cái vị suy nghĩ nhiều quá đấy. Không biết ngừng suy nghĩ. You don't know how to stop thinking. Correct? Đúng không? Cái vị không biết ngừng suy nghĩ. That's why you're sick. Vì vậy quý vị bệnh. That's why you need to sleep. Vì vậy quý vị cần ngủ. Is that clear? So, when you sleep, quý vị ngủ, your mind slows down, óc quý vị nó bớt suy nghĩ. And that's when your body repairs itself. Thành cơ thể quý vị nó có cơ hội nó tự chữa bệnh lấy. Okay? And once you're done, khi nó xong rồi, what happens? You wake up, tự động mình thức dậy. What if you don't wake up on Saturday morning? Sáng thứ Bảy quý vị không dậy. I know some of you do that. You know, you stay in bed until 9, 10 o'clock. Thầy biết rất nhiều người sáng thứ Bảy là nằm ngủ cho 8, 9, 10 giờ tối. Đúng không? What happens when you don't wake up? You dream. You have these heavy dreams. Bắt đầu cái vì mà không ngủ mà quá cái giấc của mình rồi, bắt đầu mộng mị, đúng không? Yes? And you say, oh, this is so nice. And you're so stupid. I mean, dốt dễ sợ. That heavy dreams is not good for you. Mà ngủ mà mộng mị mà nó không có tốt. Why? What proof do I have? You get up. What happened? Your head becomes heavy. Lúc quý vị ngủ mộng mị như vậy mà thức dậy chuyện gì, cái óc quý vị nó nặng nề, nó khó chịu. Right? You feel uncomfortable. You're tired. You drain energy. Sức mà mình sức ít nữa. So you better off getting up and follow the natural sleep cycle. Thành cái rất là tự nhiên. Quý vị tốt nhất là quý vị theo cái giấc ngủ tự nhiên của mình. Sometimes you need 6 hours. Nhiều khi quý vị cần ngủ 6 tiếng đồng hồ. Because it takes that long. Because the prior day, your wife made you, gave you hell. Ngày trước á, vợ mình xài xể mình, thì tối đó mình phải ngủ nhiều hơn một tí để mình gỡ lại. You see, it's just all natural. Cái cơ thể mình, your body knows. Cái cơ thể quý vị tự động nó biết. You don't have to force it, không cần phải ép nó. So you get up, and you feel you get, because you have some skills now. Những cái người có thiền rồi, it's clear. When you go through the cycle, repairs, cái vị mà có công phu thiền, cái vị mà ngủ đủ rồi á, tự động á, người nó không cần ngủ nữa. Naturally, you wake up, you don't need to sleep anymore. Get up and meditate. Thành dậy sớm tí ngồi thiền. It's much better. Okay? Any problems? Well, what I do is I trick myself into falling back asleep. And the way I do that is when I wake up, I don't open my eyes, and for sure don't look at a clock. Make sure there's no light that you're detecting coming in, telling you what time in the early morning it is. And even if you lay there and you don't sleep for an hour, you're ahead of the game anyway, so don't worry about it. Just be quiet. Just quiet down and almost meditate laying there. It's not really meditation, but you're just quiet and you don't care. So basically I go back to sleep. No. It's better to get up and meditate. Because you're still in your mind and it's better than sleep at that point. Yeah, I think it probably would be.
Okay, it looks like we have no problems. Okay, so it's a good thing. Don't worry about it. Okay, your body adjusts. It's no fixed schedule. Sometimes you sleep more, sometimes you sleep less. It's all normal. Thành quý vị đừng có tin người ta nói là phải cần ngủ 6-7 tiếng là chuyện tầm bậy. Cái cơ thể quý vị tự động nó cần ngủ, nó ngủ à. Okay. And when you have some meditation skills, quý vị mà có công phu thiền, naturally you sleep less. Tự động quý vị sẽ ngủ ít hơn. It's all natural. Okay? Any other question? Thắc mắc gì khác không? Okay. So before you can heal yourself, you have to reduce your mental activities. Quý vị muốn mà cái cơ thể nó lành mạnh từ chữa bệnh là phải bắt đầu bớt suy nghĩ. That's a requirement. Why? Tại sao như vậy? Illness is an invasion. I know doctors don't talk like this. Cái bệnh là cái gì? Bệnh là cái vị bị xâm lăng. You get a cold, bị cảm. What is it? Most of the time, they come in and they invade you and they build your headquarters around here. No. Khi bị cảm, cúm, là thường nó nhập vào, cái hàng nó nhập vào. The cold comes in, okay, and builds the headquarters around here. Và nó xây cái thành lũy nơi cái cổ quý vị. That's why most of us have sore throats, coughing, sinuses. Thành khi quý vị cảm, chuyên môn bị là đau cổ, ho, rồi bị gì đó, chảy mũi, sổ mũi. Okay, so because the build their stuff around here. Okay, so it's an invasion. Cái bệnh đó là nó bị xâm lăng. Okay, and once you build it, what happens? Khi nó xây gì? They build, they build houses, if you will, their own house, their own habitat. Thì họ vào họ xây những cái chỗ họ ở, and they camp there. They build the camps, nó xây cái trại của họ. And then what they do to block your chi, để nó chặn cái khí quý vị, nó không cho lưu thông. It cannot go through. Okay. Cái khí nó bị nghẹt lại, tại vì nó xây những đồ để nó chặn cái khí. They're building things to block your chi. So far so good. Any questions? So illness is an invasion, and nói tóm lại, bệnh là một cái sự bị xâm lăng. And they come in and they build things to their camps to block your chi. Nó xâm nhập cái vị vào cái cơ thể cái vị để nó xây cái đồn điền của nó, để mà nó chặn cái khí cái vị lại, and khí cái vị vận chuyển không được. And if your chi doesn't flow properly, you get sick. Và cái khí nó bị nghẹt thì cái vị sẽ bị bệnh. Okay? So when you meditate, and quý vị ngồi thiền, when quý vị thiền, and you feel that there's a, you feel that certain parts of your body is not comfortable, có nhiều chỗ nó khó chịu. Yes? Don't you have that? People ask me all the time, người hỏi thầy hỏi, I say, Master, you meditate for 21 years. Nói là thầy đã thiền 20 năm rồi. Thầy thiền còn đau không thầy? You still feel pain? Hỏi thầy còn đau không? And every time I had to lie, mỗi lần thầy phải nói láo rồi. No!
Because they look at you, you know, oh, you're such a good child teacher, thầy dạy thiền hay quá. You must not have no more pain, chắc thầy không còn đau nữa. I have to tell you the truth, bây giờ thầy phải nói thật cái vị, thú thật cái vị biết. I lie all these years, thầy nói láo 20 năm rồi. I still feel pain after 20 years. 20 năm vẫn còn đau như thường. I told you, last 2 weeks. 2 tuần vừa qua. Pain I didn't experience before. Cái đau mà nó trước giờ nó chưa có. Now it's coming back. Nói mà bây giờ nó trở lại. Oh my God. Why is that? Tại sao nó đau? It hurts because you're sick. Nó đau tại vì cơ thể cái vị nó bị bệnh. And you're healing it. Và cái vị đang chữa nó. That's all. Unless you have no more illness, you have no more pain. Trừ phi cái vị hết bệnh rồi á, cái vị mới không còn có đau nữa thôi. Cái đau là đang chữa bệnh. When you meditate, I repeat, mỗi lần thầy nhắc lại cái vị ngay, mỗi lần ngồi thiền mà đau á, là đang chữa bệnh chỗ đó. Every time you meditate, you have pain, you're healing yourself. That spot right there, and the rest as well. Ngồi thiền mà cái chỗ đau đó là cái vị nó đang được chữa, và nó cùng chữa khắp cái thân thể cái vị đó. It's a balloon. It doesn't fix one spot, it fixes the whole system. Nó tuyệt vời lắm. Không phải nó chữa một chỗ đâu, nó chữa khắp hết cả cái thân của cái vị. Alright? Questions? Ai thắc mắc gì không? What about mental illness? Những cái tâm bệnh là sao? Huh? You recognize your own car horn? I know. This is amazing. You learn something new every day. Wow. I'm happy. I learn something new. I just want to learn something new every day now. It makes me happy. Mỗi ngày học được cái đồ mới là thầy vui. Cái ông này mà ông nghe được cái còi mà ông biết được cái còi. The reason being I never use my horn when I drive. Anyone use a horn? Shame on you. You're weird. I haven't used a horn for, my God. I'm sure if you fastly, right? I mean. I use it to warn people when they're starting to sway into my lane when they're using it when they're texting. So I just remind them like, and then they go, oh, and then they pull back. I should try that. Ooh, two new things today. The British, what's it? The true Chan person doesn't move. Going like this is not Chan. Get it? See? This is offensive. This is creating an offense. They're creating an offense by encroaching on your lane. Why are you creating offense? It's an audio attack. That's why I don't do anything. Ông nói là ông mà đi lái xe, ông nhấn cái kèn là tại vì người ta đi qua cái lấn qua đường ông á, thì ông nói như vậy là chuyện nên làm. Thầy nói không nên làm. Tại sao? Người ta lấn qua đường mà người ta tạo nghiệp người ta. Mình bóp còi, mình tạo nghiệp của mình. Đừng có bóp còi. That's why I no longer use my horn. That's why I cannot recognize my horn anymore. Unlike Seven. That tells you guys use your horn too much. Những cái người này chuyên môn bấm còi, thành nhận được cái còi của mình. Okay? All right? All right. Where was we? Hả? Oh, mental illness. Bệnh tâm mình là sao?
Same thing. Tâm bệnh nó cũng như vậy. They need to build a camp. They all have this terrible habit. Mấy cái tụi nó có cái bệnh này, nó có cái thói rất là xấu. Wherever they go, they build camps. Nó đi tới đâu, nó xây thành lũy tới đấy. Like the Chinese or the Russians, they go to Ukraine, you go to, the sea and the ocean, they build things, it's a very bad habit. Mấy cái thói là không có tốt. They come and invade and they build things, say, okay, and they build their own camps as well. The mental illness, những cái bệnh mà tâm bệnh nó cũng như vậy, nó cũng xây lũy nữa. They block your chi as well. Và nó chặn cái khí của quý vị lại. Where to? Tới đâu? Nó chặn ở đâu? Where else? Chặn ở đâu nữa nè? Chặn ở đâu quý vị? They block the chi so that it cannot get to the proper areas of your brains. Nó chặn lại những cái chỗ để khi nó tới cái phần của óc quý vị. Your emotional areas. Okay. Tình cảm, cái chỗ vùng nó điều khiển cái tình cảm quý vị. Your thinking, những cái chỗ mà quý vị dùng để suy nghĩ. Yes. They block those areas. That's why they control you, để nó ảnh hưởng quý vị. And medical research is quite a ways from being able to establish that. Because they don't know how to deal with the invisible. You only measure brains. They cannot connect them. Brain signals, you cannot connect the fact that it's blocked. Okay? Anyway, so they also need to build camps. Nó cũng phải xây lũy, and they block your chi. Nó chặn cái khí. So when you meditate, khi quý vị thiền đó, okay, you unblock those areas. Và cái thiền, the khí nó thốc lên đầu. Your chi rises to your brains, and will unblock those areas. Nó sẽ gỡ những cái nghẹt ở đó, and you regain balance. Và quý vị thăng bằng lại. All right. This is not based on any medical research. Cái này là không có dựa trên cái khoa học gì hết á. It's based on the fact that I have some students who are severely depressed. Tại vì có nhiều cái một số đệ tử nó bị bệnh chán đời trầm trọng đó. And I waited for years, đợi rất là nhiều năm to teach them how to deal with it, để dạy nó cái cách để mà đối phó nó. To teach them meditation, tập tới thiền, công phu thiền. And reach a point where they understand the process, khi nó hiểu rồi á. And then it's not done yet, nó chưa xong. It gets to the point where it's stronger than them, nó mạnh hơn là học trò ở đây. So what we have to do is go in and chúng tôi phải vào để mà gỡ cho tụi nó, phá lũy cho nó, để nó hiểu được cái lời dạy của mình, hiểu không? Because unless we help them break the blockades, they cannot understand how to do it. There's a lot more involved than that. Thành nó phức tạp. So that's why to deal with the mental illness, you have to unblock these blockages. Thành ngay những cái tâm bệnh nó phải gỡ bằng cách là tháo cái chỗ nghẹt khí của tụi nó luôn. You know, amazing. Aren't you learning something new today? 2 new things today, huh? All right. Almost lunchtime, hết giờ rồi, tới lúc giờ ăn rồi. All right, any final questions? Ai thắc mắc gì cuối cùng không?
It applies to all illness. Sự thật là những cái bệnh nó như vậy. You have to help them with unblock these. Cái chữa bệnh là uống thuốc hay là này nọ là chỉ là giúp gỡ cái nghẹt thôi. And sometimes you have to cut them off. Như khi phải cắt nó ra là hạ sắt. But that's not the best option. All right. Let's stop here today. Ngừng lại ở đây. And let's go have lunch. Mời quý vị đi dùng trước. Okay, thank you.